Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi Ngẫm Quanh Ta. Quý vị thân mến, quan hệ vợ chồng dù tốt đến đâu cũng đừng thường xuyên nói ra 3 lời giận dữ này, vì nó rất dễ biến thành sự thật. Có người nói hạnh phúc là một ngôi nhà, có một ngôi nhà thì có thể chở theo nhiều hạnh phúc hơn. Có người lại cho rằng hạnh phúc là một chiếc ô tô, có một chiếc ô tô bạn có thể bắt kịp hạnh phúc. Quan hệ vợ chồng là một hành trình đầy thách thức và phức tạp, đòi hỏi sự hiểu biết, lòng kiên nhẫn và tôn trọng. Dù tốt đến đâu, trong cuộc sống hàng ngày, chúng ta không thể tránh khỏi những lúc căng thẳng và xung đột cãi vã. Tuy nhiên, một trong những điều quan trọng để duy trì hạnh phúc và hòa hợp trong hôn nhân là tránh nói ra 3 lời giận dữ quá thường xuyên. Tại sao điều này lại quan trọng? Thứ nhất, mỗi lời nói đều có thể để lại sẹo sâu trong tâm hồn người kia. Lời giận dữ, dù có thể chỉ là lời nói trong phút giận dữ, có thể gây tổn thương và khó lòng quên lãng. Người ta thường nhớ những gì xấu xa hơn là những điều tốt đẹp, và việc nói ra lời giận dữ liên tục chỉ làm gia tăng khoảng cách và gây thêm căng thẳng. Thứ hai, việc thường xuyên thể hiện sự giận dữ có thể tạo ra một mô hình xấu trong quan hệ. Nếu mỗi lần có mâu thuẫn, bạn và vợ đều tự đổ lỗi cho nhau và dùng lời giận dữ để thể hiện sự không hài lòng, thì quan hệ sẽ trở nên đầy căng thẳng và không có sự hòa hợp. Thứ ba, vì vậy, hãy tập trung vào giao tiếp, xây dựng và việc giải quyết xung đột một cách tôn trọng và bình tĩnh. Nếu có căng thẳng, hãy tìm cách nói ra những điều mình cảm thấy mà không gây tổn thương cho đối phương. Tôn trọng và yêu thương là điểm khởi đầu để duy trì một mối quan hệ hạnh phúc và bền vững. Hãy nhớ rằng mối quan hệ vợ chồng là một cuộc hành trình dài và không thể tránh khỏi những sóng gió và khó khăn. Mọi quan hệ đều cần sự đầu tư và công sức từ cả hai phía. Tìm hiểu cách giữ lửa yêu thương luôn sáng rực và luôn trân trọng những khoảnh khắc đẹp trong quan hệ của bạn. Quyết tâm duy trì một mối quan hệ vợ chồng hạnh phúc và thịnh vượng có thể đem lại hạnh phúc và sự thăng hoa cho cả hai bạn trong suốt cuộc đời. Vì vậy, con người bận rộn tìm kiếm một chút hạnh phúc nhỏ nhoi trong xã hội nóng nảy này. Nhưng sau khi làm việc căng thẳng, tâm trí con người trở nên mệt mỏi và mong manh. Kỳ thực, hạnh phúc rất đơn giản, đó là được cùng người yêu trải qua 3 bữa ăn, 4 mùa. Để có cuộc sống hạnh phúc, ai cũng suốt ngày bận rộn, cố gắng kiếm nhiều tiền, mua nhà to hơn, xe xịn hơn. Tuy nhiên, khi thực sự có được những thứ này, nhiều người mới nhận ra mình đã bỏ bê chiếc gối. Vợ chồng mâu thuẫn ngày càng nhiều, cãi vã ngày càng trầm trọng và dường như người yêu lúc ban đầu không còn yêu mình nữa. Trên đời không có cặp đôi nào chưa từng cãi nhau, bản thân cãi vã cũng là một cách giao tiếp giữa con người với nhau. Nhưng cách này càng gay gắt hơn có thể xảy ra nhưng không thể xảy ra thường xuyên. Vợ chồng không phải người xa lạ, họ là người yêu. Khi một người đàn ông yêu bạn, anh ấy muốn chiếm hữu bạn. Khi một người phụ nữ yêu bạn, cô ấy muốn bạn. Không có ngoại lệ. Là phụ nữ, cô ấy thường tỏ ra nhỏ mọn và mất bình tĩnh. Nhưng một số đàn ông không thể hiểu được điều đó và thường cảm thấy khó chịu. Đôi khi sau một cuộc cãi vã, người phụ nữ sẽ tức giận bỏ nhà đi. Một số đàn ông sẽ nói, nếu muốn bỏ đi thì hãy nhanh chóng rời đi và sau này đừng xuất hiện trước mặt anh nữa. Nghe vô tâm quá, nhiều phụ nữ chỉ muốn nổi giận, có lẽ cả đời cũng không bao giờ quay lại. Tôi có một người bạn sau khi lấy chồng không làm việc nhà, thường xuyên đi chơi với bạn bè mấy đêm liền, để vợ ở nhà một mình. Sau khi đứa trẻ được sinh ra, anh ta không quan tâm đến đứa trẻ và sống tự do như một kẻ độc thân. Người vợ rất tức giận và mắng anh để tôi ở nhà và tôi làm hết việc nhà. Việc học hành của con tôi là trách nhiệm duy nhất của tôi à? Anh không vui trả lời. Sao vậy? Ở bên anh có phải là có lỗi không? Nếu muốn thì có thể rời đi ngay, nhanh lên. Hậu quả là người vợ thực sự đã bỏ đi cùng các con vì quá thất vọng và đau lòng trước hành động và lời nói của chồng. Mà lời nói của chồng chắc chắn chính là ngòi nổ, làm nảy sinh ý định bỏ đi. Khi chúng ta độc thân, cuộc sống của chúng ta là tự chủ. Sau khi kết hôn,
nhu cầu về sự thân mật và thuộc về của chúng ta được thỏa mãn và nhu cầu tự chủ của chúng ta trở nên phức tạp. Vì vậy, muốn cuộc hôn nhân của mình hạnh phúc thì bạn phải điều chỉnh và thay đổi bản thân, thay đổi hành vi và lời nói. Trả giá nhiều hơn cho đối phương và đừng nói những lời tổn thương. Thực ra bạn chỉ muốn làm cô ấy tức giận mà thôi. Nhưng bạn không ngờ rằng cô ấy sẽ coi trọng việc đó. Mối quan hệ vợ chồng không phải là quan hệ họ hàng mà là tình nhân, cần phải quản lý. Có thể ăn uống tùy tiện nhưng không thể nói chuyện bừa bãi. Đừng bao giờ nói điều này với người yêu, nhất là khi đang cãi vã. Đôi khi, phụ nữ so sánh và trút giận lên chồng khi về nhà hoặc khi tức giận. Nhiều phụ nữ thích nói, sao em mù quáng lại lấy anh, đồ tồi. Những lời giận dữ nhất thời khiến đàn ông phải tức giận, để lại một cái bóng trong lòng cô. Câu nói này đã làm tổn thương lòng tự trọng quá nhiều. Điều thường gây ra mâu thuẫn giữa các cặp đôi không phải là bản thân cuộc cãi vã mà là tình yêu bạn dành cho gia đình không được đối phương thừa nhận và bạn thật tầm thường trong mắt đối phương. Trên thực tế, dù bạn là đàn ông hay phụ nữ, dù bạn đang kiếm tiền để nuôi gia đình hay làm nội trợ, chúng đều quan trọng, có ích cho gia đình và đều là những điều tốt nhất. Chỉ cần họ có thể thừa nhận nhau là con người và những đóng góp của mình cho gia đình thì mâu thuẫn giữa vợ chồng mới có thể được giải quyết. Đằng sau sự công nhận này là tình yêu, sự tôn trọng, sự tin tưởng và hỗ trợ. Và những việc này không thể thuê ngoài được, chỉ có vợ chồng mới có thể cho và nhận, không thể thiếu nhau. Mọi người đều không ngừng nỗ lực và cống hiến hết mình trong lĩnh vực gia đình, dù có nhiều khuyết điểm cũng chỉ là nhất thời, có thể thay đổi được, đừng nói lời rác rưởi với người yêu chỉ để trút giận, sẽ làm tổn thương lòng tự trọng của con người. Một khi cảm thấy tội lỗi, khi có sự ghẻ lạnh thì mối quan hệ vợ chồng khó có thể hàn gắn được. Hãy quan tâm và quan tâm đến nhau nhiều hơn. Bạn tự mình lựa chọn người yêu, dù bạn không giỏi thì đó cũng là lý do bạn yêu người ấy, vì nếu yêu một người thì bạn phải yêu tất cả những gì thuộc về người ấy. Vì vậy, đừng bao giờ nói điều này với đối phương, vì nó có thể dẫn đến những hậu quả không thể chịu nổi. Trong xã hội, nhiều cặp đôi hay cãi nhau, những từ như chia tay, ly hôn thường được sử dụng trên môi. Như mọi người đều biết, điều này sẽ làm tổn thương trái tim đối phương. Trong trường hợp nghiêm trọng, thậm chí hai người có thể đường ai nấy đi. Nghĩ mà xem, tệ nhất là phải ly hôn. Trong mắt người ngoài, đây là một câu nói tức giận, nhưng trong mắt một cặp vợ chồng, nếu anh ta hoặc cô ta thực sự nói ly hôn, thì anh ta hoặc cô ta phải muốn chấm dứt mối quan hệ này, hôn nhân, và họ sẽ xem xét nó một cách nghiêm túc. Trước khi kết hôn, chúng ta luôn có những khao khát và ảo tưởng về hôn nhân, nhưng sau khi thực sự kết hôn, chúng ta mới thấy rằng việc quản lý cuộc hôn nhân không đơn giản như chúng ta tưởng tượng. Hôn nhân không hề dễ dàng, không ai có thể dễ dàng từ bỏ. Cuộc đời không ai thuận buồm xuôi gió, dù ở bên ai, mâu thuẫn cũng sẽ nảy sinh. Quan trọng là cách nhìn nhận và giải quyết nó như thế nào. Đã chọn lấy nhau thì phải yêu nhau, vì đối phương mà thay đổi, bao dung dù có thiếu sót gì. Hôn nhân không phải của hai người mà là của hai gia đình, một khi tan vỡ sẽ rất đau lòng. Vì vậy, đừng nói từ ly hôn một cách nhẹ nhàng, vợ chồng sẽ dễ coi trọng. Nếu nói quá nhiều sẽ thực sự dẫn đến ly hôn. Vận rủi từ miệng mà ra, có những lời nói dễ gây mâu thuẫn. Đừng tùy tiện nói những lời tổn thương, nhất là với người yêu. Thực ra, nếu hai người trở thành vợ chồng do duyên phận thì phải trân trọng cuộc hôn nhân của mình. Gia đình phải ấm áp, hôn nhân phải hạnh phúc. Hãy nhớ rằng, con người có hàng nghìn bộ mặt, đồ vật có đủ thứ. Thế giới dưới phần nổi của tảng băng trôi là thế giới thực với những dòng chảy ngầm dâng trào. Cuộc sống cần có con mắt sáng suốt để nhìn xuyên qua ảo ảnh, sẽ đưa bạn mỗi ngày nhìn thấu những ảo ảnh của cuộc sống và giải quyết những câu đố của cuộc sống. Cảm ơn quý vị đã lắng nghe, chúc quý vị nhiều sức khỏe. Xin chào và hẹn gặp lại.